Tự tin không đến từ lời khen, mà từ việc bạn biết mình là ai. Có một sự thật mà rất nhiều người trưởng thành phải mất nửa đời người mới nhận ra. Tự tin không phải là thứ được trao tặng từ bên ngoài, mà là sự xác nhận từ bên trong. Chúng ta lớn lên trong một thế giới luôn dạy ta đo lường giá trị bản thân bằng ánh mắt của người khác. Một lời khen có thể làm bạn vui cả ngày. Một câu chê có thể khiến bạn mất ngủ cả tuần. Và rồi bạn bắt đầu tưởng rằng hóa ra mình chỉ tốt khi ai đó bảo mình tốt. Nhưng đó là lúc bạn đánh mất quyền định nghĩa con người mình. Chúng ta nghiện lời khen nhiều hơn mình tưởng. Bạn có để ý không? Mỗi lần đăng một tấm hình đẹp lên mạng xã hội, bạn không chỉ muốn chia sẻ khoảnh khắc, bạn còn chờ đợi phản hồi. Vài chục like, vài bình luận, một câu tán thưởng. Và trong khoảnh khắc đó, bạn thấy mình có giá trị hơn. Chỉ là cảm giác ấy ngắn ngủi đến đáng sợ. Bởi chỉ một ngày không ai tương tác, bạn lại bắt đầu nghi ngờ chính mình. Mình không đủ đẹp sao? Mình không còn thú vị nữa à? Tự tin phụ thuộc vào lời khen giống như đứng trên cát. Chỉ cần một con sóng của sự im lặng, bạn sẽ sụp xuống. Tại sao? Bởi lời khen là thứ đến từ bên ngoài, và bất cứ thứ gì đến từ bên ngoài đều có thể biến mất bất cứ lúc nào. Tự tin thật sự không ồn ào. Một người thật sự tự tin thường không nói, tôi tự tin. Bạn sẽ thấy nó trong ánh mắt họ, bình thản không vội chứng minh điều gì. Bạn thấy nó trong bước đi, chắc chắn, không cần gây ấn tượng. Bạn thấy nó trong cách họ sống, làm việc họ tin, theo đuổi điều họ chọn, không vì khen chê mà chệch hướng. Bởi vì tự tin của họ được xây bằng hiểu biết về chính mình, không phải bằng sự công nhận của người khác. Khi bạn biết mình là ai, bạn không cần ai xác nhận. Khi bạn hiểu giá trị của mình, một lời khen chỉ là phần thưởng thêm, không phải phao cứu sinh. Hiểu mình là cuộc hành trình, không phải một câu trả lời. Điều trớ trêu là rất nhiều người không tự tin vì không biết họ là ai. Họ chỉ sống theo vai mà xã hội mong muốn. Một người con ngoan, một nhân viên giỏi, một người yêu biết điều, một người bạn không làm ai phật ý, nhưng khi phải đối diện với câu hỏi bạn là ai khi không còn vai nào để diễn, họ bối rối, trống rỗng và sợ hãi. Sự hiểu mình đến từ việc bạn dám đối diện với những điều mình từng tránh né. Bạn mạnh ở đâu? Bạn yếu ở điểm nào? Điều gì khiến bạn thật sự vui? Điều gì làm bạn thấy không thoải mái nhưng vẫn cố chịu? Bạn tin vào điều gì? Thật sự tin, không phải được dạy rằng phải tin. Khi bạn bắt đầu nhìn thẳng vào những câu hỏi ấy, bạn xây được nền móng cho bản ngã của mình. Và từ nền móng đó, tự tin dần hình thành. Khi bạn biết mình là ai, lời khen hay lời chê chỉ còn là thông tin. Người ta khen bạn, bạn mỉm cười và ghi nhận. Người ta chê bạn, bạn bình tĩnh, xem điều gì có thể cải thiện. Nhưng cả khen lẫn chê đều không thể làm bạn lung lay. Bởi bạn biết đâu là giá trị thật của mình, đâu là thứ bạn cần sửa, đâu là điều bạn theo đuổi, và đâu là giới hạn bạn không cho phép ai vượt qua. Tự tin khi ấy không phải là tôi giỏi, mà là tôi hiểu mình. Một sự bình thản rất hiếm, rất đẹp, rất bền. Vậy làm sao để tự tin mà không cần lời khen? Chậm lại và bắt đầu từ những điều đơn giản. 1. Viết ra những điều bạn làm tốt, không phải khoe để người khác thấy, mà để bạn thấy. 2. Nhận diện điểm yếu nhưng không tự hạ thấp bản thân. Một người tự tin không phủ nhận khuyết điểm, họ chỉ từ chối để nó trở thành bản sắc của mình. 3. Ngừng so sánh cuộc đời không phải cuộc đua. Mỗi người có một nhịp sống khác nhau và bạn không đến đây để sống cuộc đời của người khác. 4. Đặt ranh giới, người không hiểu mình thì dễ bị thao túng. Người hiểu mình thì biết khi nào nên nói không. 5. Học cách khen chính mình, đừng chờ ai khác làm điều đó thay bạn. Một ngày nào đó, bạn sẽ hiểu rằng tự tin không phải là lớn tiếng, không phải là khoác lên mình vẻ ngoài mạnh mẽ, không phải là được cả thế giới công nhận. Tự tin là khi bạn có thể đứng trước gương và nói, tôi biết mình là ai. Và dù không ai khen, bạn vẫn mỉm cười. Như vậy, các bạn đã ở lại đây đến giây phút này. Tôi thật sự trân trọng cách các bạn lắng nghe. Nếu thấy những gì tôi chia sẻ là hữu ích, hãy nhấn thích video, đồng thời theo dõi kênh và bật nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những phần tiếp theo. Cũng đừng quên chia sẻ video cho người khác, vì đó chính là động lực để tôi tiếp tục công việc của mình. Xin chân thành cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.